Nỗi đau giấu kín của ca sĩ Thiện Nhân. Thiện Nhân lần đầu lên tiếng sau 2 năm kể từ những mâu thuẫn với gia đình. Ca sĩ mong khán giả hiểu rõ sự việc, tránh hiểu lầm ảnh hưởng đến danh dự và cuộc sống của cô. Chia sẻ với Vietnamnet, đại diện Thiện Nhân cho biết thời gian qua, cô bị vướng vào những ồn ào xuất phát từ mâu thuẫn gia đình cách đây 2 năm. Nữ ca sĩ muốn giữ im lặng để giấu nỗi đau của riêng mình, tránh tổn thương người trong cuộc và không muốn sự việc bị đẩy đi xa. Tuy nhiên, việc không lên tiếng kéo theo hiểu lầm, đồn đoán ảnh hưởng đến danh dự, cuộc sống của cô. Tới ngày 20 tháng 9, Thiện Nhân lần đầu có những trần tình rõ ràng. Qua bài chia sẻ, cô mong khán giả có cái nhìn khách quan, đồng thời khép lại chuyện không vui để bắt đầu cuộc sống mới. Năm 2022, tôi trải qua một biến cố lớn trong gia đình. Sự mâu thuẫn xuất phát từ cá nhân tôi và anh trai, không liên quan đến cha mẹ. Do đó, thông tin Thiện Nhân vì tình cảm riêng từ bỏ gia đình là hoàn toàn sai sự thật, ca sĩ nói. Theo Thiện Nhân, nguồn cơn xuất phát từ mâu thuẫn trong quan hệ giữa mình và người anh trai thứ 4. Quán quân giọng hát Việt nhí 2014 cho biết suốt 8 năm từ thời điểm hoạt động ca hát chuyên nghiệp, cô là người gánh vác kinh tế chính cho cả gia đình. Ngoài lo cho bố mẹ ở quê, cô phải chu cấp luôn cho anh chị ruột vì họ không có việc làm ổn định. Từ năm 2014, người anh trai của Thiện Nhân là quản lý, nhận sâu diễn cũng như quản lý cát xi của nữ ca sĩ. Toàn bộ tiền đi diễn, thu nhập của cô đều được anh nắm giữ. Vì mong muốn tích góp cho gia đình, Thiện Nhân không dám tiêu xài bất cứ thứ gì cho bản thân. Thậm chí tiền sinh hoạt hàng ngày, đồ cô mặc đều do một số người quen tặng. Quá trình sống chung, giữa họ không ít lần xảy ra cãi vã, xô xát tay chân. Ca sĩ từng bị anh đánh đập, chửi mắng và kiểm soát, khiến cô stress, cảm giác bị bóp nghẹt thở. Khi Thiện Nhân phản ứng, anh trai cho rằng nếu ngày xưa anh không đưa đi thì chắc chắn không có cô ngày hôm nay. Do thấy mâu thuẫn không thể giải quyết, Thiện Nhân gọi về nhà xin phép bố mẹ sau khi học xong đại học sẽ dọn ra ở riêng. Ca sĩ cho rằng cô và các anh chị đều trưởng thành, cần tự lập và có trách nhiệm với cuộc sống riêng của mỗi người. Clip Thiện Nhân chia sẻ, đỉnh điểm, khi Thiện Nhân rời khỏi nhà, anh trai thông báo với mọi người cô mất tích. Nữ ca sĩ cho rằng điều này không đúng, bởi cô không bị dụ dỗ, bắt cóc hay bị bỏ bùa như phát ngôn từ phía gia đình. Anh dẫn dắt dư luận theo hướng quá sai. Tôi im lặng vì không muốn cha mẹ buồn, suy nghĩ. Nhưng khi thấy anh đưa mẹ ra làm lá chắn để che giấu lỗi lầm của bản thân, tôi không tha thứ được nữa. Thời điểm xem chia sẻ của anh, tôi uất ức vô cùng, Thiện Nhân nghẹn ngào. Cuối video, Thiện Nhân nói chỉ mong mỏi được sống cuộc sống bình thường, được là chính mình, được làm nghề ca hát và báo hiếu cha mẹ. Dư luận hiểu lầm tôi vì tình cảm mà bỏ rơi cha mẹ, tôi xin khẳng định là không đúng. Vấn đề ở đây chỉ là mâu thuẫn giữa cá nhân tôi và anh trai thôi, cô bày tỏ. Thiện Nhân sinh năm 2002 tại Bình Định, là quán quân giọng hát Việt nhí mùa thứ 2. Sau khi đăng quang, cô chuyển vào Sài Gòn sống với anh chị để có điều kiện học tập và phát triển năng khiếu ca hát. Cô được vợ chồng ca sĩ Cẩm Ly, nhạc sĩ Minh Vi hỗ trợ, tạo điều kiện theo đuổi đam mê. Thiện Nhân từng đoạt giải Mai Vàng lần thứ 20 cho hạng mục ca sĩ hát nhạc âm hưởng dân ca, quán quân tuyệt đỉnh song ca, cặp đôi vào mùa đầu tiên. Nhiều video ca hát của cô đạt hàng triệu lượt xem như Vùng Lá Mây Bay, Duyên Phận, Chuyện Đêm Mưa, Lê Minh.